nói sai hoặc nói nhầm gì đấy đúng không, thì mình sẽ không cắt cái đoạn đấy đi, mà mình sẽ kiểu tua đi tua lại cái đoạn đấy để cho nó kiểu thêm tính hài hước vào cái video ấy. Chào quý vị và các bạn. Hôm nay thì tôi có một cái clip hướng dẫn dành cho những người mới, những người mà muốn khởi nghiệp, muốn kinh doanh xuất khẩu, muốn đưa hàng của mình ra thế giới. Tất nhiên là với cái mục đích này thì sẽ có hai đối tượng. Một là những xưởng sản xuất, hai là những công ty mà là công ty thương mại hoặc là chưa có gì mà muốn khởi nghiệp. Thế bây giờ thì chúng ta cùng bắt đầu nhé. Xem là nếu như để mà muốn xuất khẩu ấy, thì các bạn cần phải chuẩn bị gì, cần phải có những điều kiện gì thì mới xuất khẩu được. Thế thì đầu tiên ấy, thì tôi muốn nói đến ấy, là cái điều kiện tiên quyết của xuất khẩu mà nhà nước quy định, đấy là các bạn phải có công ty. Có nghĩa là bạn phải thành lập công ty. Tuy nhiên thì tôi lại có lời khuyên riêng cho các bạn, đấy là các bạn chỉ thành lập công ty khi mà các bạn có cảm giác là chuẩn bị ký hợp đồng với đối tác nước ngoài thôi. Còn lúc đầu khi mà các bạn mới khởi động, bắt đầu giao dịch với đối tác ấy, thì các bạn chỉ cần nghĩ ra một cái tên cũng được, và chưa cần phải có công ty thật cũng được. Còn nếu mà các bạn đã có rồi thì quá tốt, chúng ta bắt đầu có thể khởi động được ngay. Tiếp theo ấy, thì các bạn cần phải tìm một cái sản phẩm phù hợp để các bạn kinh doanh. Nếu như ai đấy mà đã có xưởng sản xuất rồi thì đấy là sản phẩm của bạn rồi, thì bạn chỉ cần liên hệ với tôi hoặc là với nhiều những cái bạn mà chuyên gia của Vietgo ấy, thì bạn đặt ra câu hỏi là ví dụ cái sản phẩm này của bạn xuất khẩu có tốt không, cái tiềm năng có ổn không, thế giới có đang hút không, rồi là thị trường nào sẽ hấp dẫn, hoặc là thậm chí là có thể là khi xuất khẩu thì giá sẽ thế nào, thì đội ngũ của Vietgo sẽ có cái tư vấn cho bạn, và để bạn biết được là cái khả năng xuất khẩu của bạn, cái tiềm năng xuất khẩu của bạn tốt hay không. Còn nếu như mà bạn đang không phải là xưởng sản xuất, bạn chỉ là công ty thương mại hoặc bạn muốn kinh doanh xuất khẩu, thì bạn cần phải tìm được mấy cái tiêu chí. Thứ nhất là bạn nên tìm một sản phẩm gì đấy mà có cái khu vực sản xuất gần nơi của bạn sống, chứ không nên tìm xa. Tôi nói ví dụ như bạn ở phía Bắc thì bạn không nên kinh doanh cà phê hay là hạt điều hay là gì đấy mà ở tận Tây Nguyên hoặc phía Nam. Ví dụ bạn tìm cái sản phẩm gì đấy mà nó ở cách cái bán kính nơi bạn sống khoảng độ 100 km hoặc 200 km, bạn có thể đi lại được. Đấy, sáng đi chiều về. Tại vì cái việc lúc mà các bạn bắt đầu kinh doanh, các bạn sẽ phải tương tác với xưởng đấy rất nhiều, lấy ảnh rồi giao dịch rồi lấy thông tin, thậm chí là ăn nhậu với họ thì mới có được những cái giá tốt và có những cái phương án tốt. Nên là các bạn cần phải tìm cái sản phẩm ở nơi mình sống, và đến lúc mà các bạn giao dịch mà chốt được hợp đồng rồi thì bạn cũng phải kiểm hàng, cũng phải kiểm soát cái quá trình sản xuất, rồi là đưa khách đến đưa khách đi chẳng hạn. Thế nên là tôi khuyên là các bạn nên chọn cái sản phẩm mà gần nơi của mình sống để mình có thể đi lại được. Tiếp theo nữa là bạn nên chọn những cái sản phẩm mà nằm trong cái nhóm mặt hàng đang hot, thế giới đang cần, hoặc là những mặt hàng mang tính chất là kiểu gọi là hàng thiết yếu. Cái này thì bạn nên nhờ sự tư vấn của cán bộ của chúng tôi. Mỗi một năm hoặc mỗi vài năm nó lại có những cái xu hướng khác nhau, có những sản phẩm hot khác nhau. Các
các bạn cần phải biết được là cái sản phẩm nào đang hút hàng. Còn nếu bạn buôn hoặc kinh doanh hoặc xuất khẩu những cái sản phẩm mà thị trường hiện nay không cần ấy, thì nó rất khổ. Giống như là bạn đang bơi ngược dòng vậy. Bạn có hàng nhưng lại không có người mua. Người ta gọi là bán cái mình có chứ lại không phải bán cái khách hàng cần. Nên là bạn phải tìm xem là khách hàng đang cần cái gì thì hãy bán sản phẩm đấy. Cái thứ ba nữa ấy, là các bạn nên tìm những sản phẩm gì mà bạn nghĩ là bạn yêu thích, bạn phải có đam mê. Đấy. Tôi nói ví dụ như là bạn là nữ thì trong các sản phẩm hàng thiết yếu thì có thể là bạn nên chọn là cái dệt may chẳng hạn, chứ bạn không nên chọn là vật liệu xây dựng. Vì là nữ giới thì thường có cái xu hướng là thích những cái mặt hàng kiểu dệt may, may vá, vải vóc các thứ thì nó sẽ phù hợp với nữ giới hơn. Còn nam giới thì có thể bạn sẽ chọn đồ gỗ hoặc là vật liệu xây dựng hoặc là hàng tiêu dùng hoặc là cái gì đó. Thì đấy là những thứ mà bạn nên chọn, là bạn phải có cái đam mê, có cái yêu thích. Tiếp theo nữa là bạn phải chọn cái sản phẩm mà bạn nghĩ là bạn đang có thế mạnh, đang có kiến thức. Tôi nói ví dụ như là bạn tuổi thơ của bạn lại rất hay đi đến vùng Thái Nguyên, vùng trồng chè chẳng hạn, hoặc bạn rất có cái kiến thức đấy, hoặc là người nhà mình đang kinh doanh hoặc là có hiểu biết về cái sản phẩm đó, thì khi bạn bắt đầu bạn tiếp cận ấy, thì cái kiến thức đấy nó vào đầu của mình nhanh hơn. Nên là bạn đấy cũng là một yếu tố ưu tiên để bạn chọn sản phẩm. Thế đấy là những cái 4 năm cái gạch đầu dòng mà tôi nghĩ là để bạn chọn một cái sản phẩm. Cái việc chọn nó rất quan trọng và bạn nên nhờ cái sự tư vấn của Vietgo. Chúng tôi là những người chuyên làm xúc tiến xuất khẩu, chúng tôi sẽ biết được sản phẩm gì tốt, sản phẩm gì hay và sản phẩm gì phù hợp. Có nhiều người đến tìm với tôi thì lúc đầu định kinh doanh. Tôi nhớ ví dụ có một anh trẻ thôi, sinh năm 90 mấy đến tìm tôi là nhờ định là kinh doanh xuất khẩu cà phê, vì lúc trước làm du lịch. Thì là bạn ấy nhà lại ở Hưng Yên, thì tôi hỏi bạn là quê bạn ở đâu, thì bạn bảo quê em ở Nam Định. Thế tôi sẽ tư vấn ngay, vậy bạn dừng ngay về cà phê. Nếu như bạn quá đam mê cà phê thì tôi không nói, còn nếu bạn không có đam mê thì bạn dừng ngay. Bạn nên khai thác cái sản phẩm mà quê của bạn rất có thế mạnh, đấy là hàng dệt may. Thì ở Nam Định và Thái Bình thì đấy là cái nôi của dệt may, thì tôi tư vấn là bạn đã chuyển sang là hàng dệt may, và cuối cùng thì rất là nhàn và rất là thành công. Tiếp theo nữa các bạn cần phải chuẩn bị, đấy là các bạn chuẩn bị về cái thông tin về nhà cung cấp. Các bạn cần chuẩn bị, thứ nhất là các bạn cần liên lạc với nhiều nhà cung cấp cái sản phẩm mà tôi vừa nói đến, các bạn đã chọn rồi. Các bạn nhớ là nếu mà chỉ có một xưởng sản xuất thôi thì không đủ. Nếu như bạn đang là xưởng sản xuất rồi thì bạn nên tìm thêm các xưởng lân cận, các cái người mà để làm các cái công đoạn tiếp theo ấy mà sản xưởng của bạn chưa làm tốt hoặc là chưa làm tới. Ví dụ bạn đang có xưởng xẻ gỗ rồi thì bạn cần tìm thêm xưởng sấy hoặc là xưởng hoàn thiện, ví dụ thế, thì để làm hoàn thiện cái sản phẩm của mình, để làm cho khách hàng tiếp cận được sản phẩm mà hoàn hảo hơn. Còn nếu bạn là công ty thương mại, bạn định làm thương mại, thì bạn cần tìm những cái xưởng, nhiều cái xưởng cùng một lúc với nhiều công đoạn khác nhau. Thậm chí là có những công đoạn là bạn nên tìm vài xưởng để có sự lựa chọn. Nếu không thì có thể xưởng này lúc này bận, có thể xưởng này không đáp ứng được nhu cầu, xưởng kia lại đáp ứng được, hoặc là xưởng này giá cao, xưởng kia giá không cao. Và bạn cần phải chuẩn bị cho mình những cái nhà cung cấp xung quanh mình. Đấy người ta gọi là thầu phụ đấy, hoặc là tóm lại là bạn cần một cái cộng đồng để bạn có được nhiều thông tin khi mà bạn giao dịch với khách. Khi bạn bắt đầu giao dịch với khách, khách sẽ hỏi nhiều và bạn cần lấy thông tin, bạn cần chuẩn bị những cái kiến thức mà nếu một cái xưởng thôi thì không đủ. Ví dụ một người định nói là tôi định kinh doanh ngành này vì tôi có ông chú có cái xưởng này, thì ông chú có thể là một xưởng, nhưng bạn cần phải tìm thêm khoảng 6-7 ông chú khác nữa để có nhiều xưởng khác kiểu như thế. Sau đấy thì bạn cần tương tác với họ để có kiến thức ngành, giao dịch với họ, có thể mời họ ăn nhậu, mời họ cà phê, và cần cái kiến thức ngành đấy rất quan trọng. Bạn sẽ không thể giao dịch được nếu như bạn không có cái kiến thức về cái ngành đấy, về cái sản phẩm đấy. Vì bạn hiểu đấy, khách hàng nước ngoài họ đã buôn sản phẩm đấy nhiều năm rồi, họ rất có kinh nghiệm, rất có kiến thức, và mình cần phải lấp đầy cái khoảng trống của mình thì mới tương tác được với họ. Tiếp theo nữa là bạn cần có một bộ ảnh. Tôi nhắc là khi bạn đi bất cứ nơi đâu, cái xưởng sản xuất nào thì bạn cũng cần có
cái điện thoại smartphone 55 ở trên tay, chụp liên tục. Vì đến lúc bạn cần thì bạn không thể đi lại cái xưởng đấy, hoặc là không nên đi lại hoặc đỡ mất công, thì bạn sẽ chụp nhiều góc vào. Thì tôi có một cách, đấy là cứ cầm cái điện thoại ngang máy như này và chụp lia lịa, đi đến đâu chụp đến đấy, mắt của mình chớp thế nào chụp đến đấy. Bạn chỉ cầm cái máy chụp dọc khi mà bạn đang chụp cái que hoặc cái gậy hoặc cái cột, hoặc là ví dụ một cái quần dài chẳng hạn, thế bạn chỉ là trường hợp đấy thôi. Chứ còn đâu thì nên chụp ngang máy và chụp cả những cái hình ảnh, tất cả những cái gì bạn nhìn thấy, bạn nhớ là như thế. Và cái bộ ảnh đấy thì nó vô cùng quan trọng, về sau khách hàng sẽ cần. Cái cấu trúc đấy thì gồm có cả ảnh sản xuất, ảnh thu mua, ảnh nuôi trồng và ảnh sản phẩm, và thậm chí cả ảnh đóng hàng, xuất khẩu, đóng công, nếu như cái xưởng đấy họ đang làm cái việc đó luôn. Tất cả những gì bạn nhìn thấy, bạn đều biến nó thành câu chuyện về ảnh, nhớ nhá. Sau đấy, tất cả những cái đấy bạn đã có rồi, thì việc còn lại là bạn cần có khách hàng nước ngoài. Thì bạn liên hệ với Vietgo chúng tôi có cái gói dịch vụ là cung cấp thông tin khách hàng nước ngoài, và bạn bắt đầu giao dịch. Trong cái quá trình giao dịch thì chúng tôi có hai cái sự giúp đỡ cho bạn. Một là chúng tôi có những cái người gọi là chăm sóc khách hàng, bạn giao dịch đến đâu, bạn tự giao dịch đến đâu thì bạn hỏi gì thì chăm sóc khách hàng sẽ tương tác, sẽ giúp đỡ bạn. Hai nữa là bạn mua cái gói gọi là gói tư vấn mẫu, thì chúng tôi có người giao dịch thay cho bạn luôn, và tư vấn ngược lại tất cả những cái gì mà bạn đang cảm thấy bạn yếu, bạn chưa có kiến thức và bạn lo sợ. Giống như là bạn đi và có người dắt tay cho mình vậy, bạn đi ra tòa và có một luật sư đi kèm vậy. Thế thì chúng tôi có những cái gói dịch vụ tư vấn như thế để giúp cho bạn trong cả cái quá trình mà tương tác với khách, chốt khách cũng như là giao dịch đến sau khi mà đã bán hàng xong. Thế thì đó, tất cả đấy là những cái bước gọi là rất cơ bản mà bạn cần phải chuẩn bị. Xuất khẩu thì đang là một cái ngành, một cái cơ hội rất hay. Bạn cần phải bắt đầu, nó cũng không khó đâu, vì thực tế là tôi đã có rất nhiều những cái bạn khách hàng hoặc là bạn học viên của tôi chỉ có sinh năm 95, 96, 97, thậm chí là 99 và xuất khẩu ầm ầm. Các bạn phải bắt đầu đi thì mới tới được. Cái việc này nó không đáng sợ, vì trước khi bạn chốt hợp đồng, bạn ký hợp đồng với khách ấy, thì bạn chưa phải giao kèo gì cả, bạn cứ tương tác với khách đi đã, chưa mất cái gì cả. Đến cái lúc mà bạn đã có chuẩn bị ký hợp đồng với khách thì bạn hỏi chúng tôi và chúng tôi sẽ tư vấn và sắp xếp lại tất cả mọi thứ cho bạn an toàn, kể cả phần thanh toán lẫn phần giao dịch. Thì lúc đấy bạn mới phải lo, thì tại thời điểm đấy mới là tại thời điểm quyết định. Còn lúc mà đang tương tác thì không sợ gì hết. Nếu mà không làm thì chả bao giờ đến đích cả, thì hãy cứ làm đi. Trên đây là những cái lời khuyên của tôi dành cho những bạn mới bắt đầu hoặc bạn muốn thử sức với ngành xuất khẩu. Xuất khẩu là cái niềm đam mê của tất cả những cái người sản xuất hoặc kể cả là công ty thương mại, vì xuất khẩu có những cái sự hấp dẫn rất là tốt, và hiện nay thì cả thế giới đang dồn về Việt Nam để mua. Và Vietgo chúng tôi thì đang có khoảng 30.000 khách hàng nước ngoài cho bạn lựa chọn thoải mái. Hãy bắt đầu đi, và cần gì thì hỏi tôi. Có bất cứ câu hỏi nào các bạn hãy để lại phần comment ở phía dưới. Bạn nhớ là ấn subscribe kênh và đưa ra những cái yêu cầu, những câu hỏi, chúng tôi sẽ cố gắng trả lời, giải đáp hết tất cả thắc mắc của các bạn. Bye bye.